Tiếp tục với cái series về học quảng cáo thì hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu một cái nội dung rất là quan trọng, đấy chính là cách để thiết kế một cái landing page để bán hàng ở trên nền tảng Facebook, ở trên TikTok, ở trên Google nữa. Và làm thế nào để các bạn có thể thiết kế ra một cái landing page giống như này. Đấy, một cái landing page này là một cái mẫu nó giống như ở trên TikTok Shop nhé. Nhưng mà thực tế nó không phải là TikTok Shop mà nó sử dụng cái nền tảng giống như kiểu là domain để chúng ta chạy trên landing page đó. Tiếp đến thì tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một cái mẫu số 2 là một cái mẫu về bán cho một cái sản phẩm về mắt kính thời trang. Mẫu này cũng chạy rất là nhiều mẫu này thì cũng chạy ra được rất là nhiều chuyển đổi rồi, khoảng hơn 2.500 chuyển đổi cho cái landing page này. Đó, cũng khá là đơn giản thôi. Rồi. Vậy thì làm thế nào để các bạn có thể tạo ra được những cái landing page như thế này để các bạn có thể chạy cho Facebook, chạy cho TikTok đấy, hay là các bạn bán sản phẩm về dịch vụ đi, hoặc là những sản phẩm kỹ thuật số đấy, thì các bạn đi đơn ngoài sàn thì các bạn cũng có thể sử dụng cái mô hình là landing page để chúng ta có thể chạy quảng cáo nhé. Đầu tiên để chúng ta có thể tạo landing page thì các bạn sẽ phải vào cái website là landing page các bạn nhé. Các bạn sẽ gõ cái từ khóa là landing page ở trên cái Google Chrome của chúng ta, click vào trong cái chữ là landingpage.vn. Các bạn nhớ này, nếu như các bạn muốn sử dụng cái nền tảng landing page để chạy quảng cáo thì các bạn phải mua bản Pro nhé thì mới chạy được quảng cáo. Còn nếu như các bạn nào chỉ tập tành mà để mà học nhìn sơ sơ cho biết thôi thì các bạn có thể sử dụng cái bản miễn phí. Thì sau khi các bạn click vào đây xong thì các bạn ấn nút đăng nhập này, đó thì nó sẽ chọn đấy. Thì ở đây các bạn sẽ chọn cái Google, đấy, chúng ta sẽ chọn tài khoản Google để chúng ta đăng nhập vào trong hệ thống nhé. Như vậy là các bạn đã đăng nhập được vào trong cái hệ thống cái tài khoản rồi đúng không ạ? Thì ở đây chúng ta sẽ có cái hình thức là starter, tức là tài khoản mới. Thì nếu như các bạn muốn chạy quảng cáo và muốn sử dụng những tính năng nâng cao thì các bạn sẽ phải nâng cấp lên cái bản Pro. Rồi, sau khi mà các bạn đã tiến hành là vào ở trong cái phần landing page thì bây giờ các bạn sẽ bấm cho mình cái nút là tạo landing page mới này. Và các bạn sẽ chọn cho mình là sử dụng giao diện mẫu nhé. Đó, và các bạn sẽ chọn cho mình ở cái phần là mẫu thiết kế nổi bật nhé. Đấy, cái mục mẫu cái thiết kế nổi bật này các bạn click sang cái chỗ mẫu thiết kế nổi bật này, đó thì nó sẽ hiện ra các cái mẫu cho chúng ta lựa chọn. Thì ví dụ như bây giờ thì mình sẽ chọn cái mẫu TikTok đi ha. Rồi, mình sẽ sử dụng cái mẫu TikTok này, landing page TikTok này, có gắn giỏ hàng này thì mình sẽ sử dụng cái này. Đó, và mình sẽ đặt tên cho nó là về ví dụ như là sổ tay ads TikTok hoặc là mắt kính đi ha, mắt kính nhé. Rồi ví dụ như mình đặt tên cho nó là mắt kính thời trang, mình bấm nút tạo landing page được chưa ạ? Thì sau khi mà mình đã tiến hành là bấm vào nút tạo landing page rồi thì nó chuyển qua một giao diện như thế này nhé. Cái bước đầu tiên các bạn sẽ phải làm là bấm vào cho mình cái nút là thiết lập và tiến hành chọn vào nút SEO, SEO và Social có biểu tượng logo Facebook ở đây. Các bạn đặt tên nhé. Ví dụ như ở đây mình sẽ đặt tên theo tên sản phẩm thôi. Rồi cái phần mô tả này thì các bạn sẽ viết đơn giản thôi ha. Chọn hình ảnh khi chia sẻ này, các bạn ấn nút chọn ảnh này và tiến hành chọn tệp nhé. Ở đây thì mình đã chuẩn bị một số những cái hình ảnh liên quan đến cái sản phẩm rồi, thì bây giờ mình sẽ up cái sản phẩm này lên nhé. Rồi mình sẽ up cái ảnh sản phẩm này lên các bạn nhé. Rồi mình up cái sản phẩm này lên. Rồi hình ảnh favicon thì mình cũng sẽ chọn vào ảnh sản phẩm. Sau đó thì mình sẽ ấn vào nút thoát ra nhé. Sau khi mà các bạn đã tiến hành là cài đặt xong cái phần là thiết lập SEO và Social này rồi đúng không ạ? Thì bây giờ chúng ta sẽ tiến hành chúng ta chỉnh sửa. Chúng ta sẽ chỉnh sửa từ phía trên xuống phía bên dưới. Đó, đầu tiên chúng ta sẽ sửa cái hình ảnh này. Các bạn click vào đây nhé. Các bạn cứ click vào đây. Các bạn ấn nút thêm ảnh cho mình này, ấn nút thiết lập cho mình này thì nó hiện ra các cái ảnh hiện tại. Thì các bạn sẽ xóa đi nhé. Các bạn ấn vào nút X để xóa đi này. Đó. Được chưa? Xóa hết đi nhé. Chúng ta sẽ thay bằng những cái ảnh mà chúng ta mới up lên nhé. Các bạn ấn vào Control và tích vào những cái ảnh mà chúng ta muốn sử dụng thôi. Thì nó sẽ hiện tất cả những cái ảnh của chúng ta ở đây này, được chưa? Như vậy là mình đã sửa xong những cái ảnh cho sản phẩm rồi, đúng không? Thì tiếp theo mình kéo xuống bên dưới nhé. Giá thì ví dụ như giá sản phẩm này của mình đang có giá là 300.000 và mình sẽ giảm giá xuống còn là 199.000. Đó, thì lúc này các bạn chỉ cần đúc chuột vào trong cái chỗ chữ mà các bạn muốn sửa thôi thì nó ra như thế này. Rồi, bây giờ mình thay ảnh sản phẩm xong nhé. Thay xong cái chữ này rồi tiếp tục mình đến cái phần về chữ thôi. Thì các bạn cứ đúc chuột vào, các bạn sửa cái tên sản phẩm thôi. Rồi, như vậy là mình đã thay xong cái tên sản phẩm rồi. Những cái số liệu này nếu như các bạn muốn sửa thì các bạn click vào đây thôi. Top 3 ở đây thì mình sẽ đổi sang mắt kính nha. Top 3 mắt kính đi ha.
Đấy, top 1 đi, mình chờ top 1 luôn. Và ở đây thì mình đã sửa xong về tên sản phẩm này, về cái hạng mục sản phẩm này, kéo xuống với bên dưới nhé. Rồi, ở đây thì các bạn sẽ sửa phần đánh giá. Ở phần đánh giá này thì các bạn cũng có thể là chúng ta xóa đi nhé. Một là các bạn có thể là thay những cái ảnh khác nhé. Bây giờ mình sẽ thay cái ảnh khác. Nói chung mình sẽ làm nhanh cho các bạn thôi. Đây, mình thay thành cái ảnh này các bạn nhé. Rồi mình thay ảnh khác các bạn nhé. Và mình sẽ thay những cái ảnh ở đánh giá. Nói chung là khi mà các bạn sử dụng cái hình thức về đánh giá thì các bạn sẽ sử dụng những cái ảnh nào cho nó đẹp một chút ha. Rồi tiếp đến thì các bạn sẽ tiến hành là chúng ta thay cái tên này. Ví dụ như là đây là kính mắt thời trang. Ví dụ vậy, mình sẽ đặt tên là kính mắt thời trang H Luxury. Ở đây thì mình sẽ tiến hành là thay thành một cái ảnh khác nhé. Rồi. Mình chọn thành ảnh này đi. Đó. Rồi sau khi mà mình đã sửa đánh giá xong thì mình kéo xuống cái bên dưới này, giới thiệu sản phẩm này. Thì ở đây nếu như các bạn muốn giữ lại cái này thì các bạn có thể giữ lại. Trong trường hợp mình thấy cái này không cần thiết, mình bấm nút xóa đi nhé. Rồi mình thêm những cái hình ảnh chi tiết của sản phẩm này. Đấy, bên trái thì nó có cột là thêm hình ảnh, thêm văn bản này, thì mình sẽ thêm hình ảnh vào nhé. Đó, mình sẽ thêm hình ảnh vào, được chưa? Giới thiệu về sản phẩm. Đó, mình kéo to lên nhé. Rồi những cái phần không cần thiết thì mình sẽ xóa đi các bạn nhé. Mình sẽ xóa đi và mình sẽ thêm một số những cái phần nó cần thiết thôi, được chưa? Rồi mình sẽ xóa những cái phần không cần thiết đi. Rồi nếu như các bạn muốn thêm những cái phần khác thì các bạn click vào phần là thêm mới section này. Đó, các bạn sử dụng section trắng. Và ở đây thì các bạn sẽ tiến hành là thêm hình ảnh này. Đó, các bạn có thể thêm một số những cái hình ảnh chi tiết của sản phẩm ở đây. Được chưa? Rồi các bạn thêm tiếp hình ảnh khác này. Đây, các bạn có thể thêm hình ảnh vào. Rồi các bạn có thể là tiếp tục thêm hình ảnh vào nhé, thêm hình ảnh sản phẩm nào này. Ở đây mình sẽ thêm tầm 6 đến 7 cái ảnh gì đấy, nhìn cho nó uy tín và đẹp, được chưa? Như vậy là mình đã thay xong ảnh sản phẩm này, sửa xong thông tin về sản phẩm này. Nếu như phần đánh giá này, nếu như các bạn muốn là tăng thêm thì các bạn có thể kéo xuống. Các bạn có thể copy nhé, rê chuột tất cả này, các bạn copy và các bạn dán ra thì nó sẽ ra thôi, được chưa? Trong trường hợp mà các bạn muốn thêm chữ hoặc là thêm ấy thì ở phía bên trái này nó có rất nhiều những mục. Ví dụ như ở đây có thể là các bạn có thể thêm video, được chưa? Ở đây nó thêm video này, nó thêm cái hình hộp này, thêm nút này, thêm văn bản, thêm hình ảnh vân vân. Trong trường hợp mình muốn thêm một cái video thì mình ấn nút là thêm mới cái section này, chọn sử dụng section trắng này. Mình muốn thêm một cái video. Và bây giờ thì mình sẽ thêm video xong mình click vào đây nhé. Thì mình sẽ ấn nút thiết lập và mình sẽ chọn cái video là landing page video. Sau đó mình ấn nút chọn video này và mình sẽ tiến hành là tải tệp lên. Đó, và mình sẽ vào trong cái video sản phẩm của mình và mình sẽ tiến hành là tải tệp lên nhé. Được chưa ạ? Rồi mình sẽ click vào đây và ấn nút sử dụng nhé các bạn nhé. Đó, mình đã thêm được cái video rồi các bạn nhé. Rồi như vậy là mình đã tiến hành là thiết kế xong ở cái phần là landing page. Mình đã sửa xong những cái thông tin cơ bản. Lúc này thì mình có thể ấn nút xuất bản nhé. Ấn xuất bản và mình sẽ xem thử cái landing page của mình hoạt động hay chưa. Mình click vào đây mình xem thử nhé. Rồi mình đã thấy là về cái hình ảnh nó ok đây này. Đó, mình sẽ ấn vào xem trước sản phẩm nhé. Và mình click vào xem video thì lúc này cái video đã chạy rồi. Đó. Rồi sau khi mà mình đã tiến hành là xuất bản xong thì mình sẽ mua thử nhé. Mình click vào nút mua ngay này thì nó hiện ra cái form như thế này. Tuy nhiên cái form này nó không phải là cái form sản phẩm của mình. Thì bây giờ phải sửa như thế nào? Thì bây giờ mình sẽ quay lại ở cái thằng landing page. Rồi lúc này mình vào landing page mình kéo xuống phía bên dưới này, ở cái nút mua ngay thì mình ấn vào nút này. Mình ấn vào nút thiết lập nhé. Thì sau khi mình ấn nút thiết lập thì các bạn sẽ ấn vào nút sự kiện cho mình này. Thì lúc này nó đang chuyển sang pop-up là gì? Pop-up product là pop-up sản phẩm này. Thì bây giờ mình sẽ tạo một cái pop-up mới bằng cách như thế nào? Thì đầu tiên mình sẽ vào phần là pop-up. Sau đó mình sẽ sử dụng là pop-up trắng. Ở lúc này thì nó hiện trắng như thế này thì các bạn sẽ click vào xem thêm. Và ở đây thì các bạn sẽ chọn cho mình form nhé. Thêm form ở đây. Đó, thêm cho chúng ta một cái form như thế này. Các bạn kéo to ra một chút nhé, rồi kéo ngang ra này. Và ở cái form này thì mình sẽ cần thu thập những cái thông tin sau. Đầu tiên họ tên của khách hàng là đúng rồi, đúng không ạ? Thì mình để nguyên này. Thứ hai, email không cần thiết thì mình sẽ click nhẹ vào ở trong cái email. Ô email mình ấn xóa đi nhé. Số điện thoại thì mình thấy ok thì mình kéo lên đây nhé. Cái tiếp theo mình cần thì mình sẽ cần địa chỉ. Thì bây giờ mình sẽ thêm địa chỉ. Để có thể lấy được địa chỉ của khách hàng thì các bạn làm như sau nhé. Đầu tiên các bạn click vào trong cái form. Các bạn ấn vào nút thêm trường giúp mình.
Ở đây thì các bạn chọn cho mình là tỉnh thành, quận huyện, phường xã, hoặc đơn giản là các bạn chọn vào địa chỉ cũng được. Đấy chưa? Chọn vào địa chỉ cho mình cũng được. Đó, sắp tới thì sát nhập tỉnh rồi thì các bạn chọn địa chỉ thôi, địa chỉ nó cũng ngắn thôi. Đó, bỏ cấp huyện rồi thì chúng ta sẽ viết rất là ngắn. Rồi, cái lời nhắn này thì mình không cần nhé, mình xóa đi nhé. Họ, tên, địa chỉ, số điện thoại này, được chưa? Đủ 3 cái này là có thể giao đơn được rồi. Tiếp đến thì mình sẽ cần cái cột tiếp theo là cột số lượng, đúng không ạ? Thì ở đây mình sẽ click vào đây, ấn nút thêm trường nhé. Và mình sẽ chọn là số lượng đây, số lượng ở đây. Rồi. Và sau khi mà mình thấy là ok, bây giờ cái form này cũng đủ rồi thì bây giờ mình sẽ click nhẹ vào cái nút đen này. Đó, mình click vào cái nút đen này, mình kéo lên các bạn nhé. Rồi, sau đó mình sẽ kéo cái form này. Rồi, mình kéo cái form này vào giữa. Rồi bây giờ thì mình thấy cái nút màu đen nó không đẹp thì mình sẽ click vào cái nút màu đen này và mình chọn vào màu nền, mình sẽ chọn nó màu đỏ đỏ ha, giống màu của TikTok một tí. Rồi mình sẽ viết cái chữ đặt ngay này to một chút nhé. Đó, mình sẽ cho nó to một tí, đậm. Và in hoa mình sẽ chọn cho cỡ chữ của nó là khoảng 20 đi, nhìn cho nó to một chút ha. Và mình thấy là ok, bây giờ là cái form này thành công rồi nhá. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành là lưu pop-up này. Và mình sẽ để nó là pop-up 9 mua hàng, được chưa? Và các bạn ấn vào nút lưu cho mình. Sau khi mà các bạn đã tiến hành tạo cái pop-up thành công thì các bạn ấn vào nút đóng nhé. Bây giờ các bạn sẽ chọn vào cho mình cái nút mua ngay. Và các bạn click vào cho mình bánh răng cưa ở đây, thiết lập ở đây. Các bạn chọn vào cho mình mục sự kiện này. Và các bạn click vào trong cái ô là mở pop-up. Lúc nãy thì nó đang hiện ra cái pop-up là gì? Pop-up product, đúng không ạ? Pop-up sản phẩm. Thế bây giờ các bạn kéo xuống nhé. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành là chọn vào pop-up này. Đó, pop-up của tôi thì các bạn sẽ tiến hành là chọn vào cho mình đúng cái pop-up 9, được chưa? Đây nhé, click lại sự kiện này. Mở pop-up thì các bạn sẽ mở cho mình pop-up 9. Đó, và các bạn ấn vào nút xuất bản. Rồi, bây giờ các bạn click vào mua thì nó sẽ chuyển qua cái form này, đúng như cái form của chúng ta rồi, đúng không ạ? Rồi các bạn nhé. Tương tự cái nút thêm giỏ hàng thì các bạn cũng ấn như vậy và mở pop-up cho mình thì các bạn cài cho mình là pop-up 9 và ấn vào nút xuất bản nhé. Rồi các bạn ấn vào nút tiếp tục. Rồi bây giờ các bạn F5 lại thì các bạn thấy là bây giờ các bạn bấm vào nút mua thì nó sẽ hiện ra họ, tên này, số điện thoại và số lượng này, ví dụ vậy. Đó, thì có thể bắt đầu là bấm vào nút mua được rồi. Vậy thì sau khi mà mình đã tiến hành là mình cài những cái thông tin này rồi thì nó vẫn còn thiếu một cái nữa, đó chính là thiếu địa chỉ của cửa hàng. Thì bây giờ các bạn sẽ thêm cho mình một cái phần là thêm mới cái set tiền này, và ở dưới này các bạn cho mình sử dụng cho mình là set tiền trắng nhé. Và ở dưới này thì các bạn thêm cho mình một cái thông tin là địa chỉ, thì các bạn sẽ chọn cho mình đoạn văn này. Đó, địa chỉ nhé. Ví dụ như vậy đi. Đó, các bạn nhớ là chúng ta thêm cái địa chỉ thông tin này vào. Đấy, trong một cái landing page nó có thông tin này. Như vậy là mình đã thiết kế xong cái landing page, thì bây giờ mình ấn vào nút xuất bản nhé. Rồi vậy thì sau khi các bạn xuất bản xong thì bây giờ nó vẫn chưa xong đâu. Bây giờ các bạn ấn vào nút lưu cho mình nhé. Bây giờ các bạn sẽ phải có tên miền. Đó, bây giờ thì các bạn sẽ quay về cho mình cái mục là dashboard. Ở cái mục dashboard này thì các bạn sẽ chưa có tên miền mà, đúng không ạ? Thì bây giờ các bạn sẽ phải mua tên miền. Đầu tiên các bạn sẽ vào cho mình mục tên miền này. Thì ví dụ như ở đây thì mình có rất là nhiều những cái tên miền rồi. Trong trường hợp mà các bạn chưa có tên miền thì các bạn sẽ phải mua. Và mua như thế nào thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ vào trong cái website là hostinger.com và các bạn sẽ vào cho mình cái phần là đó chính là về cái phần tên miền. Đấy, các bạn sẽ vào cho mình service nhé. Và các bạn sẽ vào cho mình phần là domain. Đấy, domain name, đúng không ạ? Các bạn click vào đây. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cái tên miền các bạn muốn mua. Ví dụ như là các bạn muốn mua một cái tên miền là mắt kính đi. Thì sau khi các bạn chọn được tên miền xong thì các bạn sẽ chọn vào trong cái phần là mua, được chưa? Đó, các bạn chọn vào phần mua. Và lúc này thì các bạn sẽ tiến hành là gì? Các bạn sẽ chọn cái số năm này. Ở đây thì ví dụ như mình chọn 1 năm đi. 1 năm thì giá của nó sẽ là khoảng ví dụ như mình ở đây mình chọn 1 năm thì nó sẽ khoảng là 10 đô. Đó. Tức là khoảng 260.000 trong 1 năm đầu tiên. Thì sau đó các bạn sẽ tiến hành ấn vào nút là tiếp tục này. Rồi lúc này thì các bạn sẽ chọn cái mục là Google. Đấy, nếu như các bạn chưa có tài khoản thì các bạn sẽ tiến hành đăng ký nhé. Ở đây thì mình sẽ chọn Google. Để sau khi các bạn được tiến hành đăng nhập xong thì bây giờ các bạn sẽ tiến hành là check lại cái thông tin đơn hàng này. Và chúng ta nhập đầy đủ cái thông tin của chúng ta. Và các bạn ấn vào tiếp tục nhé. Cuối cùng thì các bạn sẽ nhập cái thông tin thanh toán. Có thể là sử dụng thẻ Visa hoặc là những cái Google Pay, Apple Pay hoặc là chuyển khoản ngân hàng cũng được. Để tiến hành là thanh toán nhé. Sau khi các bạn đã tiến hành là mua tên miền thành công thì bây giờ các bạn sẽ vào ở trong cái landing page của chúng ta. Và các bạn sẽ vào cho mình ở cái phần đó chính là về danh mục tên miền nhé. Đó, ở trong này thì nó sẽ hiện ra các cái tên miền của các bạn nhé.
Và bây giờ các bạn sẽ click vào trong cái tên miền mà các bạn muốn sử dụng. Ví dụ như là các bạn sẽ vào cho mình ở cái phần là mắt kính pro.shop, các bạn sẽ ấn vào nút quản lý này. Để có thể là sử dụng cái tên miền này để thiết kế landing page thì đầu tiên các bạn sẽ vào cho mình ở cái phần là DNS máy chủ tên miền này. Các bạn click vào đây. Các bạn nhớ thêm cho mình 2 cái bản ghi nhé. Tiếp theo các bạn sẽ search cho mình cái từ khóa là trỏ tên miền Hostinger về landing page thì nó sẽ ra cái bài hướng dẫn này. Đó, thì các bạn nhớ là thêm cho mình 2 bản ghi nhé. Bản ghi số 1 là các bạn sẽ chọn cho mình là CNAME, được chưa? Tên thì các bạn nhập là www. Đó, target thì các bạn sẽ copy là DNS landing page, được chưa? Đó, và TTL thì các bạn ghi mặc định như vậy. Đó, các bạn ấn nút thêm bản ghi là được. Miễn sao là các bạn sẽ thêm cho mình 2 cái bản ghi giống như trên màn hình của mình. Ở trong này thì nó sẽ có hướng dẫn chi tiết để các bạn có thể trỏ tên miền nhé. Đó, bản ghi số 1 này, loại là CNAME này, name là www này, và point to tức là trỏ đến dnslandingpage.com. Thì ở đây mình đã có 2 cái bản ghi mẫu rồi. Đấy, các bạn thấy tên miền mình đã trỏ sẵn không ạ? Thì nó hiện ra như này. Bản ghi số 2 này thì nó sẽ ghi là loại là A này, đúng không ạ? Các bạn nhớ nhé, loại là A, đúng không ạ? Đây, loại là A này. Tiếp đến tên là A còng, đúng không ạ? Đây, tên A còng mình đã add sẵn rồi này. Được chưa ạ? Và cái point tức là cái điểm đến nó là IP này, đúng không ạ? Thì ở đây mình đã trỏ sẵn rồi. Thì các bạn nhớ là tạo 2 cái bản ghi này thì cái tên miền của bạn nó mới trỏ về landing page được nhá. Sau khi trỏ về landing page ấy, thì các bạn sẽ vào trong cái phần tên miền. Đó, vào phần tên miền các bạn ấn nút tạo tên miền này. Các bạn sẽ chọn cho mình nền tảng là landing page cloud DNS nhé, nhập tên miền vào. Nhớ là ghi www vào. Các bạn sẽ ghi là mắt kính pro.com và các bạn sẽ ấn cho mình nút tạo tên miền là được nhé. Sau khi các bạn đã tạo xong thì các bạn sẽ ấn vào nút là 3 chấm ở đây. Các bạn sẽ ấn vào cho mình nút xác thực, được chưa? Là xong, được chưa? Sau khi các bạn tạo tên miền xong, các bạn ấn vào nút 3 chấm này, ấn vào nút xác thực là nó sẽ hiện cái tên miền cho chúng ta như thế này. Và bây giờ thì các bạn chỉ cần ấn vào nút là gì ạ? 3 gạch và ấn vào nút là bật SSL cho mình là được. Đây nó có phần là bật SSL, chúng ta bật lên. Vậy thì sau khi mà các bạn trỏ tên miền xong thì bây giờ các bạn vào landing page, các bạn ấn vào nút xuất bản cho mình nhé. Được chưa? Thì các bạn sẽ chọn cho mình ở cái phần là tên miền riêng ở đây. Đó, click vào trong cái tên miền mà các bạn muốn sử dụng nhé. Và các bạn sẽ nhập cái tên sản phẩm nhé. Đó, ví dụ như mình sẽ nhập là kính râm V2X, được chưa? Mình ấn xuất bản này. Rồi, như vậy là mình đã tiến hành là tạo xong cái landing page, được chưa? Và bây giờ cái landing page của mình nó đã có tên miền đàng hoàng và khách hàng có thể vào đây để xem trực tiếp. Các bạn có thể gửi cái link này để chạy quảng cáo ở trên Facebook hoặc là ở trên TikTok và khách hàng có thể truy cập vào và tiến hành mua hàng. Đến bước này thì các bạn bấm vào nút mua ngay và các bạn điền cái thông tin vào, đúng không ạ? Các bạn chọn số lượng 1. Nhưng mà bây giờ thì nó sẽ báo là các bạn cần phải kiểm tra lại cấu hình form, bởi vì bây giờ nếu như mà khách hàng họ đặt cái sản phẩm thì làm sao mà có thể nhận được thông tin. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để tạo cấu hình form nhé. Để tạo cấu hình form thì đầu tiên các bạn sẽ quay về ở cái giao diện là dashboard của landing page này. Rồi, ở đây thì các bạn sẽ ấn vào cho mình ở cái phần là tích hợp. Và ở phần tích hợp này thì các bạn sẽ chọn cho mình là phần tạo tài khoản liên kết này và chọn cho mình cái phần là Google Sheet, được chưa? Sau đó các bạn ấn vào nút tiếp tục. Lúc này thì các bạn sẽ đăng nhập vào trong cái Gmail của chúng ta muốn liên kết nhé. Lúc này thì các bạn sẽ ấn vào nút tiếp tục này. Và các bạn ấn vào nút tiếp tục giúp mình nhé. Đó, thì nó sẽ liên kết cái email của chúng ta đây. Ở đây thì mình vừa liên kết xong cái email của mình nhé. Đó, email này vào trong cái loại tài khoản là Google Sheet. Sau khi các bạn đã kết nối cái Gmail vào thì các bạn sẽ chọn cho mình phần cấu hình form. Chọn sang cho mình cái tab là cấu hình form nhé. Các bạn sẽ ấn vào cho mình nút là tạo cấu hình form này. Đó, chọn cho mình là form data. Tiếp đến các bạn sẽ chọn cái email mà chúng ta vừa liên kết được, ấn vào đây. Rồi, vậy thì làm thế nào để các bạn có thể tạo ra cái trang tính? Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm như sau nhé. Rồi, lúc này thì các bạn sẽ tiến hành ấn nút tạo bảng tính mới này. Đó, các bạn đặt tên là đơn hàng ngày 10, 15, 17, đúng không ạ? Rồi, tháng 4. Các bạn ấn nút tạo bảng tính mới này. Thì nó sẽ tự động tạo cho chúng ta một cái bảng tính nhé. Đó, và các bạn ấn nút tiếp tục. Sau đó các bạn nhập tên cấu hình này. Ví dụ như là mình sẽ ghi luôn là đơn hàng ngày 17 tháng 4 và tiến hành hoàn tất. Đó, thì lúc này nó đã tạo xong một cái cấu hình form có tên là đơn hàng ngày 17 tháng 4. Vậy thì sau khi các bạn tạo cái cấu hình form này xong thì cái data nó sẽ đổ về đâu? Thì các bạn sẽ vào cho mình cái tài khoản Gmail mà lúc nãy các bạn liên kết ấy. Ở đây thì mình đang sử dụng cái email là ceo@lhmedia.com, đúng không ạ? Thì bây giờ mình sẽ vào ở cái phần là nút các ứng dụng của Google. Mình kéo xuống ở cái phần bảng tính mình click vào đây nhé. Thì nó sẽ hiện ra cái file gần nhất này hôm nay này.
Đó, đơn hàng ngày 17 tháng 4 này, cái file mà mình vừa tạo, mình click vào đây. Đây sẽ là cái file mà các bạn sẽ nhận được cái thông tin, số điện thoại, địa chỉ cũng như là thông tin mua hàng của khách hàng. Các bạn ấn vào nút lưu dấu trang này lại nhé. Rồi, vậy thì sau khi mà mình đã tạo xong cái cấu hình form thì bây giờ mình quay lại ở cái phần landing page. Mình sẽ tiếp tục vào trong cái landing page mắt kính thời trang này để chỉnh sửa. Bằng cách nào? Bằng cách mình sẽ ấn nút 3 chấm ở đây. Mình ấn nút chỉnh sửa builder này, được chưa? Lúc này thì mình sẽ vào trong cái phần là pop-up và mình sẽ ấn vào cái pop-up mà lúc nãy mình mới tạo là pop-up 9 đúng không ạ? Mình ấn nút chỉnh sửa này. Rồi ở đây á, thì mình click vào trong cái form nhé. Click vào trong cái form có chữ lưu data thì mình sẽ ấn nút lưu data. Ở phần cấu hình form á, mình click vào đây nhé. Mình ấn nút làm mới lại danh sách này. Thì nó sẽ ra cái form đơn hàng ngày 17 tháng 4 đúng không ạ? Lúc nãy mình vừa tạo, mình ấn vào đây nhé. Rồi tiếp đến thì các bạn sẽ ấn nút cập nhật. Và các bạn sẽ tiến hành là ấn nút xuất bản này. Được chưa ạ? Sau đó các bạn sẽ click vào trong cái landing page mà chúng ta vừa sửa xong nhé. Các bạn mua thử một cái đơn hàng cho mình. Rồi mình sẽ chọn số lượng 1 đi. Mình ấn nút mua. Rồi như vậy là mình bấm OK nhé. Thì bây giờ mình quay lại ở cái form của mình á, thì nó đã hiện ra cái tên, cái địa chỉ, cái số điện thoại này và cái thông tin mua hàng của mình, số lượng ở cái sản phẩm của mình này. Đúng chưa ạ? Thì có nghĩa là các bạn đã cấu hình xong cái form thành công. Rồi như vậy là các bạn đã thiết kế được một cái landing page cấu hình form thành công. Tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta làm trang cảm ơn. Vậy thì làm thế nào để các bạn có thể đo lường được cái số lượt khách hàng mua hàng? Thì các bạn sẽ phải làm thêm cho mình cái trang cảm ơn. Ví dụ như là mình có một cái trang landing page đúng không ạ? Ví dụ như mình sẽ lấy một cái landing page này đúng không? Đây là một cái landing page hoàn chỉnh nhé. Mình thử mua này, mình bấm mua này. Mình đặt tên, địa chỉ, số điện thoại, mình chọn số lượng sản phẩm xong này. Mình ấn vào nút mua. Thì lúc này nó sẽ chuyển qua một cái trang khác, cái trang gọi là trang thank you, trang cảm ơn. Vậy thì để làm một cái trang cảm ơn như thế này thì nó cũng rất đơn giản thôi. Đầu tiên thì mình sẽ vào trong cái phần landing page dashboard, tức là phần quản trị. Mình sẽ ấn nút tạo landing page mới này. Lúc này thì mình sẽ chọn nút là sử dụng trang trắng nhé. Đó. Và mình sẽ đặt tên là trang cảm ơn 17 tháng 4 này. Đó, mình chọn nút là tạo landing page, được chưa? Rồi, ở đây thì mình sẽ làm rất là đơn giản nhé. Đầu tiên mình sẽ thêm là gì? Thêm là gì? Một cái section trắng. Sau đó mình sẽ thêm hình ảnh vào. Ví dụ như mình sẽ thêm tầm 5 cái hình ảnh hoặc 6 cái hình ảnh chẳng hạn. Đó, ví dụ vậy. Rồi, mình nói chung trang cảm ơn thì các bạn làm đơn giản thôi, không cần phải cầu kỳ. Đó, miễn sao là các bạn có thời gian thì các bạn có thể làm đẹp hơn thì càng tốt. Còn nếu như không có thời gian thì chúng ta làm đơn giản thôi. Ở đây thì nó sẽ có một cái chữ. Đấy, mình sẽ ấn nút là tiêu đề này. Thì mình sẽ kéo lên. Cảm ơn bạn đã đặt hàng. Các bạn có thể cho cái kích thước của chữ này nó to lên một tí ha. Ở dưới này thì các bạn ấn vào nút thêm mới nhé. Chọn cho mình cái sách tiền trắng và các bạn nhớ thêm cái địa chỉ vào. Đó, đoạn văn này thì các bạn thêm địa chỉ vào. Rồi mình đã thêm xong về những cái thông tin. Đó, nói chung là khi mà các bạn làm trang cảm ơn thì nó phải có một cái chữ cảm ơn. Đó, thứ hai nữa là các bạn sẽ phải có cái gì ạ? Các bạn sẽ có một vài hình ảnh nhìn cho nó đẹp. Và thứ ba các bạn nên có địa chỉ vào và các bạn ấn vào nút là thiết lập. Ở đây thì các bạn chọn nút sale và social. Các bạn ghi là trang cảm ơn nhé. Mô tả trang thì các bạn ghi đơn giản thôi. Chọn hình ảnh khi chia sẻ thì chọn vào ảnh sản phẩm của chúng ta là được. Rồi, ảnh favicon thì các bạn cũng chọn vào ảnh sản phẩm của chúng ta là được. Được chưa? Và sau đó các bạn ấn vào nút xuất bản cho mình này. Được chưa? Ấn vào nút xuất bản cho mình này. Và các bạn sẽ tiến hành là kiểm tra lại ở trên điện thoại nhé. Chỉnh lại một chút. Đó. Ở trên điện thoại nó hơi to thì chúng ta có thể chỉnh lại nhỏ một chút. Đấy. Các bạn ấn nút xuất bản này. Chọn cho mình phần tên miền riêng. Tên miền mà mình vừa chọn cho các bạn nhé. Rồi mình sẽ chọn vào tên miền. Và ở đây mình sẽ ghi là cảm ơn. Ấn vào nút xuất bản lại các bạn nhé. Rồi như vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta thiết kế xong cái trang cảm ơn ở trên cái landing page của chúng ta ha. Rồi như vậy thì chúng ta đã làm xong cái trang cảm ơn. Vậy thì sau khi mà các bạn làm xong trang cảm ơn thì làm thế nào để chúng ta bấm một cái nút mua ngay này, đúng không ạ? Chúng ta điền xong cái thông tin thì nó phải chuyển qua cái trang cảm ơn chứ, đúng không? Ví dụ như cái landing page mà chúng ta muốn là đo được chuyển đổi thì chúng ta phải làm như vậy. Vậy thì bây giờ các bạn sẽ quay lại ở trong cái dashboard. Bây giờ mình sẽ quay lại ở trong cái thằng dashboard này nhé. Mình quay lại ở cái trang sản phẩm, tức là cái trang chính để mua hàng. Thì mình ấn nút 3 chấm ở đây. Mình ấn nút chỉnh sửa nhé. Đó. Thì bây giờ các bạn có thể thấy được là các bạn sẽ phải làm một cái bước như sau. Bước đầu tiên các bạn vào cho mình phần pop-up. Các bạn nhớ vào trong cái pop-up mua hàng của chúng ta. Các bạn ấn nút chỉnh sửa nhé. Tiếp đến các bạn click vào đây. Có chữ lưu data. Các bạn click vào đây giúp mình. Ở dưới này thì các bạn nhớ cho mình ở một cái phần rất là quan trọng. Cái hành động khi mà hoàn thành form, tức là điền thông tin xong nó chuyển về đâu á. Các bạn click vào đây nhé. Chuyển sang cho mình cái phần là chuyển hướng URL. Được chưa? Ở đây
tức là thay vì hiện cái chữ là cảm ơn bạn đã quan tâm thì bây giờ tôi ấn vào nút chuyển hướng URL, thì các bạn sẽ dán cái đường link trang cảm ơn vào đây nhé. Đây, trang cảm ơn thì mình đã làm xong rồi, thì mình sẽ dán vào đây nhé, ấn nút cập nhật, và sau đó các bạn ấn nút cập nhật và tiến hành xuất bản nhé. Đó, được chưa? Rồi các bạn click vào đây thì nó sẽ mở ra. Đó, bây giờ mình thử bấm vào mua hàng, mình chọn vào thông tin điền xong thì bây giờ nó đã chuyển sang cái trạng thái là cảm ơn bạn đã đặt hàng rồi. Tức là bây giờ nhá, khi mà khách hàng vào cái landing page để mua hàng, điền thông tin xong, đúng không ạ, thì nó sẽ đổ qua trang cảm ơn, và data thì nó sẽ đổ về cái form như thế này, và các bạn sẽ tiến hành là gọi điện cho khách hàng, xác nhận đơn và tiến hành lên đơn cho khách hàng thôi các bạn nhé. Tiếp đến thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta làm thêm một cái trang gọi là trang chính sách bảo mật. Trang chính sách bảo mật này á, thì các bạn không làm cũng được, nếu như các bạn chỉ chạy quảng cáo trên Facebook thì các bạn không cần làm. Nhưng mà nếu như các bạn muốn an toàn hơn, là đầy đủ hơn khi mà chạy TikTok thì các bạn nên làm nhé. Trang chính sách bảo mật là gì? Ví dụ như bây giờ mình vào cái landing page này, mình bấm vào mua, đúng không ạ, thì các bạn sẽ thấy là chúng ta sẽ có một cái dòng bên dưới này. Khi bạn bấm vào mua hàng, bạn đã đồng ý với chính sách bảo mật tại đây, mình click vào đây nhé, thì nó sẽ hiện ra một trang như này. Trang này gọi là cái trang điều khoản khi mua hàng ấy. Thì để tạo một cái trang chính sách bảo mật này thì các bạn có thể copy nhé, ở đây mình làm sẵn rồi. Các bạn có thể copy cái nội dung này. Sau đấy các bạn thay đổi cái địa chỉ website, cái email và cái số điện thoại thành của các bạn là được. Đó, thì ở đây mình có một cái trang chính sách bảo mật mẫu rồi. Để tạo cái trang này nó cũng rất là đơn giản thôi. Các bạn sẽ vào ở trong cái landing page, ấn nút tạo landing page mới này, chọn cho mình là sử dụng trang trắng. Tiếp đến các bạn để là chính sách bảo mật nhé. Rồi các bạn ấn nút tạo giúp mình. Thì tạo trang chính sách bảo mật thì các bạn cũng làm tương tự thôi. Đầu tiên các bạn ấn nút là thiết lập, chúng ta chọn vào SEO và social, đúng không ạ, để tên là chính sách bảo mật mua hàng, được chưa ạ? Cái này thì các bạn nhập đơn giản thôi nhé. Hình ảnh khi chia sẻ chúng ta chọn vào ảnh sản phẩm của chúng ta là được. Favicon cũng vậy luôn, chúng ta chọn vào ảnh sản phẩm. Tiếp đến này, các bạn ấn nút thêm mới section, đúng không ạ, chọn cho mình section trắng. Đầu tiên chúng ta thêm cái chữ là chính sách bảo mật. Bước tiếp theo chúng ta làm thì các bạn sẽ chọn cho mình là thêm cho mình cái đoạn văn thôi, đúng không ạ? Đoạn văn nhé. Ở đây thì mình có mẫu sẵn ở đây rồi. Nha, mình copy nội dung ở đây luôn cho nó nhanh các bạn nhé. Copy ở đây nhé. Các bạn cũng có thể sử dụng ChatGPT hoặc là một số những cái công cụ ấy, nó viết ra cái này khá là nhanh. Mình dán vào đây nhé. Rồi, mình dán vào đây cho nó nhanh các bạn nhé. Rồi nếu như mà trường hợp nó không đủ diện tích thì chúng ta kéo xuống, rê chuột vào đây nhé. Có mũi tên chúng ta kéo xuống này, thấy không? Kéo xuống nhẹ nhàng. Rồi, ok, kéo xuống các bạn nhé. Kéo xuống nữa nhé, nó hơi dài một chút các bạn. Rồi cuối cùng thì các bạn ấn nút thêm mới section và chọn section trắng. Các bạn thêm địa chỉ vào thôi các bạn. Ở đây mình copy cho nhanh các bạn nhé. Thay vì gõ tay thì mình sẽ copy cho nó nhanh. Rồi mình copy cho nhanh. Mình thêm cái footer, tức là địa chỉ, và mình kéo lên nhé. Rồi, như vậy là mình đã xong cái trang chính sách bảo mật. Mình chọn sang bản mobile và mình cũng kiểm tra lại một chút. Đó, mình kéo xuống cho nó vừa khung nhé. Và ấn nút xuất bản nhé. Sau đó mình chọn một tên miền riêng, vẫn chọn vào tên miền của mình nhé. Và mình ấn nút xuất bản nhé. Bây giờ thì mình đã làm xong cái trang chính sách bảo mật rồi, đường link nó là như thế này, được chưa ạ? Thì bây giờ mình sẽ quay lại ở cái trang dashboard nhé, ở dashboard ở đây. Đó, mình vào trang dashboard này, mình sẽ sửa. Mình vào cái trang chính này, có 3 trang, các bạn nhớ cho mình nhé, hay bị nhầm ở chỗ này. Đầu tiên là trang chính này, mắt kính thời trang là cái trang bán hàng ấy. Thứ hai là trang cảm ơn, và thứ ba là trang chính sách bảo mật. Nhớ cho mình nhé, 3 này khác nhau. Đầu tiên các bạn vào mắt kính thời trang, các bạn bấm 3 chấm này, chỉnh sửa này, được chưa? Lúc nãy là các bạn đã gắn cái trang cảm ơn rồi, thì bây giờ các bạn vào pop up cho mình nhé, vào phần chỉnh sửa này. Rồi nhé, các bạn nhé. Ở đây thì các bạn thêm cho mình cái chữ là văn bản, đoạn văn này, các bạn gõ cho mình này. Khi bạn bấm mua hàng, bạn đồng ý với chính sách bảo mật tại đây, đúng không ạ? Rồi ở đây thì các bạn chọn cho mình là phần căn giữa nhé. Đây, mình sẽ chọn căn giữa cho dễ nhìn. Các bạn tô đậm cho mình này, và các bạn sẽ bôi đen cho mình cái chữ tại đây nhé. Các bạn bôi đen cái chữ tại đây xong, các bạn sẽ chọn cho mình cái phần liên kết. Đó, tức là chúng ta dán link vào. Rồi sau đó các bạn dán liên kết vào đây, được chưa? Và các bạn tiến hành là ấn nút xuất bản là được. Rồi sau khi các bạn xuất bản xong á, thì bây giờ các bạn click vào trong cái trang này, đúng chưa? Bấm vào mua, được chưa? Đó, thì nó hiện ra cái này. Và đặt hàng thì bây giờ nó đã thành công rồi nhé. Đó, thì đấy là những cái thao tác đơn giản. Và nếu như các bạn muốn cái chữ mua ngay của chúng ta nổi bật hơn á, thì các bạn cũng có thể là mở cái phần pop-up này lên nhé, pop-up này lên. Đó, các bạn sẽ bấm vào nút pop-up này, các bạn ấn nút chỉnh sửa này.
Thì trong cái pop-up nó có phần thiết lập ở đây ấy, thì các bạn sẽ click vào phần là hiện vào trang. Các bạn để thời gian chờ cho mình là 0 hoặc là 1 nhé. Tức là khi mà người ta mở cái web này thì nó sẽ hiện ra cái form để người ta có thể là dễ dàng đặt hàng, được chưa? Đó, các bạn ấn nút đóng nhé và xuất bản này. Thì bây giờ nhé, các bạn thấy là F5 lại cái trang này thì nó sẽ hiện cái form của chúng ta đó, hiện cái form và khách hàng dễ dàng mua hàng hơn. Đấy, bấm vào nút mua ngay là được. Và như vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn cách để thiết kế một cái landing page hoàn chỉnh, từ việc là làm trang sản phẩm này cho đến là chúng ta làm trang cảm ơn, làm trang chính sách bảo mật. Đấy, vậy thì bây giờ là các bạn đã có thể là có được một cái trang landing page rồi. Và tất nhiên nếu như các bạn muốn làm nó đẹp hơn, chuyên nghiệp hơn và có nhiều tính năng chuyên sâu hơn thì các bạn có thể mày mò ở trong cái phần của chúng ta, có rất là nhiều tính năng khác. Và nếu như các bạn muốn làm nó chuyên nghiệp hơn, đẹp hơn thì các bạn có thể khám phá thêm ở trong này. Cơ bản thì mình đã hướng dẫn các bạn cách để làm một landing page đơn giản nhất. Đấy, với cái form là TikTok Shop để các bạn có thể chạy quảng cáo nhé. Và sau khi mà mua hàng thì nó đổ một cái file data như thế này và các bạn sẽ liên lạc lại với khách hàng để tư vấn, để chốt đơn cũng như là tư vấn bán cái sản phẩm dịch vụ của chúng ta. Rồi, và chúc các bạn có thể là thiết kế ra một cái landing page thành công và nhớ cho mình những cái bước thao tác và xem đi xem lại video để chúng ta làm thành thạo và chuyên nghiệp nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở trong nội dung tiếp theo.